Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn một từ rất ngắn nhưng lại xuất hiện cực kỳ nhiều trong tiếng Việt. Đó là từ hay. Có một học viên đã hỏi mình tại sao người Việt dùng chữ hay nhiều vậy? Mình nghĩ đây là một câu hỏi rất hay. Các bạn thấy không? Ngay khi trả lời, mình đã sử dụng từ hay rồi. Trong trường hợp này, hay có nghĩa là good hoặc interesting. Ví dụ, bộ phim này rất hay. Cuốn sách này rất hay. Bạn hát hay quá. Đây là nghĩa phổ biến nhất của từ hay. Nó dùng để khen một cái gì đó tốt, thú vị. Nhưng đó mới chỉ là nghĩa đầu tiên. Người Việt còn dùng từ hay để chỉ một thói quen xảy ra thường xuyên. Tiếng Anh gọi là often. Ví dụ, anh ấy hay đi cà phê. Tôi hay thức khuya. Con trai tôi hay hỏi tại sao. Trong những câu này, hay diễn tả mức độ xảy ra nhiều lần hoặc thường xuyên. Bây giờ chúng ta đến với nghĩa thứ ba. Đó là khi hay được dùng để đưa ra sự lựa chọn. Tiếng Anh gọi là or. Ví dụ, bạn thích trà hay cà phê? Bạn đi xe buýt hay tàu điện? Hôm nay chúng ta ăn phở hay ăn cơm? Điều thú vị là đôi khi trong cùng một câu, từ hay có thể xuất hiện nhiều lần với các nghĩa khác nhau. Ví dụ trong câu, bạn hay uống trà hay cà phê? Các bạn thấy không? Chữ hay đầu tiên chỉ mức độ thường xuyên, often. Chữ hay thứ hai nghĩa là sự lựa chọn, or. Nếu mới học tiếng Việt, câu này có thể khiến bạn hơi bối rối. Nhưng đừng lo, chỉ cần có ngữ cảnh là có thể hiểu ngay. Ngoài ra, người Việt còn dùng từ hay để thể hiện cảm xúc. Ví dụ như, một người bạn nói, tôi vừa nghỉ việc để đi du lịch 1 năm. Bạn có thể trả lời, hay đấy. Câu hay đấy thể hiện cảm xúc ngưỡng mộ của bạn. Bạn ủng hộ ý tưởng nghỉ việc để đi du lịch. Bạn có biết cách đề xuất ý tưởng không? Để đề xuất ý tưởng, bạn có thể dùng cấu trúc hay là đi hoặc hay là nhé. Ví dụ, hay là chúng ta đi ăn phở đi. Hay là cuối tuần này gặp nhau nhé. Hay là mình gọi taxi nhé. Đây là một cấu trúc rất hữu ích nếu bạn muốn nói tiếng Việt tự nhiên hơn. Như vậy, mình đã nói cho các bạn biết tất cả những điều thú vị về từ hay trong tiếng Việt rồi đấy. Lần tới khi nghe người Việt nói chuyện, các bạn hãy thử chú ý xem họ đang dùng từ hay với nghĩa nào nhé. Mình tin rằng sau một thời gian, các bạn sẽ quen dần và hiểu được một cách rất tự nhiên. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe podcast ngày hôm nay. Nếu có điểm ngữ pháp hay từ vựng nào cần giải thích, hãy để lại lời nhắn nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo của Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Xin chào và tạm biệt.